Ở nhà mẹ, trong một sáng xuân lành, ngồi bên hiên nhìn nắng loang lổ, rót vàng từ tàu cao xuống nền gạch đỏ ao, mà lòng bâng khuâng nhiều cảm xúc. Nhẩm đếm, mới ngày nào đó về đón Tết mà lại sắp tới ngày phải rời xa cha mẹ, xa ngôi nhà yêu dấu. Những năm tháng ấu thơ muốn mình lớn thật nhanh để được đi xa. Nhưng rồi khi lớn lên, bao lần về nhà thì lại muốn thời gian ngưng động để được ở nhà nhiều hơn. Thoảng có cơn gió xuân bất chợt ngang qua, khều nhẹ mấy lọn tóc tơ, làm lòng ta bối rối. Ở nhà mẹ, trong một sáng xuân lành, tựa như thiên đường mà suốt đời này bôn ba khắp nơi, ta cũng không tìm đâu thấy được. Chiếc giường gỗ xỉn màu nâu trầm, bao năm rồi mẹ vẫn giữ nguyên hình, chẳng sơn son cải tạo. Mấy mẹ con nằm trên giường, nghe gió rì rào bên khung cửa, nghe chồi non xôn xao cựa mình bật dậy. Cây na cây ổi xanh ngời những cánh tay. Phía bụi tre sau hè, lá xào xạc, có chú khú nâu vẫn líu lo từng bản nhạc mùa xuân gọi bạn, gọi những niềm hy vọng mới. Cũng từ nơi này, những buổi sáng mùa xuân năm ấy, mẹ khẽ hát khúc hát ngọt ngào cho đàn con có giấc ngủ êm. Mẹ nhổm người đứng dậy, đưa tay mở tung cửa sổ cho nắng len vào, mặc kệ chúng lấp lóa trên da thịt, ửng hồng cả đôi má hay hay. Bao nhiêu năm trôi qua, nắng quê chẳng hề thay đổi, vẫn dịu dàng, vẫn thơm tho trên từng bông cúc, bông thực dược. Mẹ dẫn đàn con cầm cuốc ra vườn xới tơi nắm đất để gieo một vài loại hạt rau. Mùi đất quê tơi ải trong nắng xuân ấm nồng, mùi lá mục ngáy ngáy thoảng bay trong hương xuân ngọt ngào. Từ mảnh đất này, ít ngày nữa những mầm non sẽ nhú lên, mang lại từng cánh lá xanh mướt và những bát canh ngọt lành mẹ nấu. Những đứa con như ta tha hồ hít căng mùi thơm của quê hương, mùi mùa xuân dậy trong từng khoảnh khắc. Ở nhà mẹ, trong một sáng xuân lành, thảnh thơi đếm từng cánh bưởi rơi trắng muốt, nghe hương bưởi thì thầm lên mái tóc ống mượt. Nồi nước lá mẹ nấu gội đầu thoang thoảng thơm nồng. Ta nhớ những túi mía mẹ gọt sẵn, ướp đầy hương hoa bưởi. Vị ngọt của thanh mía ướp hoa bưởi thanh tao là thức quà mà bất cười ai xa quê cũng rưng rức nhớ về. Vị ngọt nơi đầu môi, trong ánh mắt, trong ngăn ký ức của trái tim nóng hồng thổn thức. Nhớ những lần cặm cụi nhặt từng bông hoa bưởi với mẹ. Hoa bưởi rụng nhiều, mẹ tỉ mẩn cho chúng vào những chiếc mẹt rồi phơi dưới nắng xuân. Cánh hoa khô quắt lại, mẹ cho vào chiếc lọ thủy tinh. Mỗi lần gội đầu hay cần ướp hương làm trà, mẹ lại lấy ra để dùng. Mùa xuân chính vì thế mà thơm nức quanh năm. Ở nhà mẹ, trong một sáng xuân lành, được mẹ luộc cho một nồi khoai, nồi sắn bở tơi. Những gia vị ngọt của khoai đầu mùa, của sắn trên bãi, mà thấy lòng rưng rưng hạnh phúc. Trước đây, khoai sắn là thứ của người nghèo. Ngày qua ngày, ăn đến ngán tận cổ. Ấy vậy mà, giờ gặp lại, khoai sắn ngon một cách không ngờ.
Mẹ nhắc nhớ chuyện ngày xưa, thương đàn con ăn cơm độn khoai, độn sắn. Đàn con nheo nhóc cứ thế lớn dần qua những mùa xuân, trưởng thành rồi đi xa. Để rồi đôi khi giữa chốn thị thành lại thèm một miếng khoai mẹ luộc. Một sáng mùa xuân, lòng hạnh phúc ngập tràn. Ở nhà mẹ trong một sáng xuân lành, cứ mong được sống chậm lại, và thời gian mãi mãi là mùa xuân, để thấy niềm hy vọng ngập tràn như những chồi non xanh sắc, để được làm đứa con nhỏ bé của mẹ, nép đầu vào lòng mẹ, nghe hơi ấm tỏa quanh, và hương xuân thì thơm phơi phới